rỡ cây hoa đỗ quyên màu hoa hồng đào cánh kép bạn ơi. Rất đẹp. Chiều cao của các cái cây ở đây thì cao khoảng tầm 1 mét. Để mình đo cụ thể nhá. 1, 2, 3, 4, 5. Được khoảng tầm 90 phân đến 1 mét đấy bạn nhá. Cây thì nhiều nụ, nhiều hoa đẹp long lanh như thế này luôn ạ. Các bạn có nhu cầu mà muốn mua thì alo thật sớm nhé bạn nhé. Để mình sẽ lựa chọn ra cho các bạn những cái chậu cây còn rất là đẹp như này. Đấy. Tán tròn đẹp ơi là đẹp luôn ạ. 097 797 3535 bạn ơi. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.